Hey, xin chào! Trong video này, mình muốn giải thích cho những ai mà muốn biết rõ hơn về quá trình xin việc vào những công ty lớn ở UK, cũng như là chia sẻ với các bạn kinh nghiệm của mình. Phần lớn những cái bước này có thể được áp dụng vào quá trình tuyển chọn của các công ty ở các nước khác. Với sự cạnh tranh của thị trường lao động ngày càng cao thì quá trình tuyển chọn nhân sự của các tập đoàn lớn ngày càng khắt khe để đạt được cái lợi thế cạnh tranh. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn qua một quá trình tuyển chọn điển hình của một công ty ở UK. Bước 1. Nộp CV và cover letter. Bước này là tối thiểu. Thường bạn sẽ cần phải lập một cái tài khoản cá nhân trên trang web tuyển dụng nhân sự chính thức của công ty. Sau khi điền khoảng 1000 thông tin vào form đi, thì bạn sẽ cần phải đính kèm CV và cover letter của bạn. Mình sẽ nói cụ thể hơn về hai tài liệu này sau. Bước 2. Làm các bài kiểm tra kỹ năng. Thông thường sau khi nộp đơn đăng ký và đính kèm những cái tài liệu cần thiết ở bước 1, bạn sẽ nhận được một email xác nhận từ công ty kèm theo những cái đường link để dẫn các bạn đến những trang web để làm những cái bài kiểm tra kỹ năng. Thường thì có hai loại bài kiểm tra phân tích số liệu và kiểm tra logic. Ngoài ra, tùy ngành và tùy công ty, bạn có thể sẽ phải làm thêm những cái bài kiểm tra như là kiểm tra ngôn ngữ hay là kiểm tra kiến thức chuyên sâu. Bước 3. Phỏng vấn điện thoại. Nếu bạn qua được vòng kiểm tra kỹ năng ở bước 2, bạn sẽ được mời phỏng vấn điện thoại. Thường thì công ty sẽ cho bạn lựa chọn thời gian thích hợp để họ gọi điện cho bạn. Những câu hỏi điển hình như là vì sao bạn chọn ngành nghề này hay là vì sao bạn chọn công ty của chúng tôi chắc chắn sẽ được hỏi trong vòng phỏng vấn này. Những câu hỏi hóc búa hơn thì có thể sẽ liên quan đến hiểu biết của bạn về công việc hàng ngày bạn sẽ phải làm, văn hóa làm việc của công ty, hoặc những tin tức thời sự, kinh tế, chính trị sẽ ảnh hưởng đến công việc của bạn, khách hàng và thị trường nói chung vào thời điểm hiện tại. Bước 4. Ngày kiểm tra, hay còn gọi là Assessment Day. Đây có thể coi là một trong những bước quan trọng nhất của đợt tuyển chọn, có khi là quan trọng nhất luôn ấy. Ở bước này thì bạn sẽ phải dành ra ít nhất nửa ngày để đến công ty và tham gia những cái bài kiểm tra mà công ty đề ra. Cùng với những ứng cử viên khác thì bạn sẽ phải làm lại những bài kiểm tra mà bạn đã làm từ bước 2, làm một bài kiểm tra cá nhân và làm việc trong nhóm để thảo luận và đưa ra một cái kết luận về một cái vấn đề nhất định. Về bài kiểm tra kỹ năng ấy thì chắc chắn bạn sẽ làm một cái đề mà hoàn toàn khác so với cái đề ở bước 2. Nhiều lúc những cái bài kiểm tra hôm đấy nó khó hơn rất nhiều so với những gì bạn làm ở trên mạng. Hơn nữa thời gian sẽ gắt gao hơn rất nhiều cho phần thi này. Về bài kiểm tra cá nhân thì tùy công ty sẽ cho bạn những cái đề bài khác nhau. Ví dụ bạn có thể sẽ nhận được một tập tài liệu để đọc và phân tích và sau đó sẽ viết một văn bản hoặc báo cáo hoàn chỉnh trong vòng 1 tiếng. Hoặc có thể bạn sẽ nhận được một tập tài liệu về một cái tình huống nào đấy và nhiệm vụ của bạn là phải trả lời email đồng nghiệp, sếp hoặc là khách hàng. Có những công ty khác lại bắt bạn phải chuẩn bị một bài thuyết trình với những cái thông tin mà bạn được cho trước cơ. Và sau đấy họ sẽ muốn bạn trả lời vấn đáp sau buổi thuyết trình đấy. Về thảo luận nhóm ấy, đây có lẽ là một trong những hoạt động khó nhất vào ngày kiểm tra. Bạn sẽ được đặt vào một nhóm có từ 3 đến 7 người là những ứng cử viên khác nhau. Thông thường thì sẽ có những cái mẩu thông tin chung cho cả nhóm cũng như là riêng cho bản thân mình để đọc và phân tích. Nhóm sẽ phải tìm hiểu về những cái thông tin này, thảo luận về những cái vấn đề được đưa ra và rút ra được những cái kết luận nhất định. Nên nhớ là chủ đề thảo luận hoàn toàn phụ thuộc vào công ty và cái ngành nghề mà bạn lựa chọn. Đề bài có thể yêu cầu bạn thảo luận về những cái vấn đề kinh doanh nóng bỏng hoặc hoàn toàn có thể về những cái chủ đề mà không liên quan gì đến kinh tế và tài chính. Bước 5. Phỏng vấn giám đốc. Đây thường là cái bước cuối cùng trong đợt tuyển chọn điển hình. Bước này thực sự rất hên xui vì có thể bạn sẽ gặp một ông giám đốc vô cùng dễ tính và cuộc phỏng vấn sẽ dần chuyển thành một cái cuộc trò chuyện thân mật thì đúng hơn. Đơn giản là vì họ chỉ muốn tìm hiểu con người của bạn và xem tính cách của bạn có phù hợp với công việc hay không thôi. Tuy nhiên, có khi bạn sẽ gặp một ông giám đốc vô cùng khó tính và đó sẽ là một trong những cuộc phỏng vấn khó nhất cuộc đời bạn. Đôi lúc thì họ còn yêu cầu bạn phải thuyết trình vào buổi phỏng vấn nữa cơ. Có thể một công ty marketing và quảng cáo sẽ yêu cầu bạn phải đính kèm một cái video clip cùng đơn đăng ký của mình để kiểm tra cái tính sáng tạo và khả năng sử dụng phương tiện truyền thông của bạn. Có thể một ngân hàng lớn sẽ áp dụng cái hình thức phỏng vấn qua video thay vì phỏng vấn điện thoại. Còn những công ty tư vấn chiến lược hàng đầu thế giới sẽ yêu cầu bạn phải giải được một cái vấn đề kinh doanh trong một buổi phỏng vấn. Giờ mình muốn chia sẻ cho các bạn kinh nghiệm của mình trong quá trình xin thực tập và xin việc. Thứ nhất, CV và cover letter của bạn phải hoàn hảo. Về CV thì nhìn chung thì mình theo 3 nguyên tắc. Thứ nhất, 1 trang và chỉ 1 trang. Thứ hai, rõ ràng, mạch lạc, không màu mè và phức tạp. Thứ ba, đi sâu vào phân tích một trải nghiệm và một thành tích thì sẽ tốt hơn là liệt kê hàng chục trải nghiệm nhưng không khai thác kỹ. Về cover letter thì bạn cần phải trả lời tối thiểu 3 câu hỏi chính. Thứ nhất, vì sao bạn theo đuổi ngành nghề này? Thứ hai, vì sao bạn chọn công ty này? Và thứ ba, điều gì khiến bạn nổi bật so với hàng trăm hàng ngàn ứng cử viên khác? Thứ hai, hãy tích cực tham gia những cái buổi networking như là những cái sự kiện hướng nghiệp hoặc những cái buổi thuyết trình của các công ty. Đây sẽ là cơ hội tốt để bạn có thể tìm hiểu sâu hơn về cái công ty mà bạn muốn gia nhập cũng như là gây ấn tượng tốt với các nhân viên của các công ty này. Ngoài ra thì bạn nên tận dụng tối đa cái quan hệ cá nhân của mình để liên lạc với những ai mà hiện đang làm trong những cái công ty này.
Đừng ngần ngại và hãy phát huy cái kỹ năng networking của mình để xin họ một cái cuộc hẹn để có thể trau dồi thêm kiến thức và kinh nghiệm. Nhưng mà nên nhớ là khao nước đi nhá. Thứ ba, hãy nộp đơn đăng ký của bạn thật sớm. Đối với những bạn mà đang học ở UK ấy, thì thường năm học sẽ bắt đầu vào tầm tháng 9, tháng 10. Phần lớn các công ty sẽ mở cái đợt tuyển chọn của họ vào tầm này, thậm chí còn sớm hơn nữa. Mình thực sự khuyên là những ai mà muốn đăng ký thì đăng ký sớm nhất có thể, để quá trình đăng ký của bạn không gặp phải bất kỳ một cái sự trì hoãn nào, cũng như là những cái công việc mà bạn muốn sẽ không bị chiếm hết. Chính vì những cái lý do này mà cho những cái công việc cạnh tranh cao ấy, đôi lúc lại quá muộn nếu như mà bạn đợi vào năm học để tham gia những cái buổi hướng nghiệp hoặc là những cái buổi thuyết trình của các công ty. Vì vậy mình thực sự nghĩ là networking cá nhân và khả năng nghiên cứu trên mạng của bạn sẽ là hai yếu tố quyết định trong giai đoạn đầu của quá trình xin việc tại UK. Thứ tư, đừng bao giờ nản chí, bị từ chối là quá bình thường. Phần lớn thì ai cũng sẽ bị từ chối ở công ty này hay công ty kia thôi. Quan trọng là bạn đối mặt với nó như thế nào. Hãy tiếp tục cố gắng. Nhưng nếu bạn không may mắn cho lắm khi nộp đơn vào những cái công ty lớn ấy, thì bạn nên hoàn toàn chủ động liên lạc với những công ty bé hơn để bày tỏ cho họ cái lòng ham muốn học hỏi và cống hiến của mình. Cá nhân mình có quen một số người bạn đã được nhận và làm việc ở những công ty nhỏ. Họ chia sẻ rằng tuy ở trên trang web chính thức của công ty thì họ không thông báo tuyển thêm người, nhưng họ cảm thấy là những cái cá nhân mà chủ động, nhiệt tình và chứng minh được là mình khác với đám đông bằng cách liên lạc trực tiếp với công ty ấy, thì họ sẽ cân nhắc. Tất cả là do bạn mà thôi. Vậy thôi, trong video lần này mình đã chia sẻ với các bạn những cái kiến thức vô cùng cơ bản về quá trình tuyển chọn của các công ty và những tập đoàn đa quốc gia tại UK. Bạn sẽ phải trò chuyện, tìm hiểu và nghiên cứu sâu hơn về những cái chủ đề này để có thể thành công được trong con đường xin thực tập và xin việc của mình. Hãy coi đây là một cái sân chơi để chúng ta cùng thảo luận về cái chủ đề này bằng cách comment ở dưới đây suy nghĩ, thắc mắc và đóng góp của mình để giúp du học sinh Việt hiện sắp và đang xin thực tập và xin việc tại nước ngoài thành công nhé. Bây giờ thì bye bye! Nhắm mắt ở thà anh không muốn